cập nhật tình hình xung đột ở Đông Âu. Pelikai nói Nga đang siết gọng kìm ở Bakhmut, chặn đà tiến của Ukraine. Phía Kiev cảnh báo Nga chuẩn bị leo thang xung đột tối đa, có thể càn quét dữ dội trong 2 tuần tới. Quan chức phương Tây ước tính thương vong quân sự của Nga-Ukraine. Đáng chú ý, Belarus tuyên bố sẵn sàng giúp Nga nhiều hơn trong cuộc chiến với Ukraine. Ở diễn biến khác, NATO cùng Nhật Bản tăng cường quan hệ trước các mối đe dọa an ninh lịch sử liên quan đến Nga và Trung Quốc. Mỹ áp thêm lệnh trừng phạt lên Myanmar sau 2 năm xảy ra đảo chính quân sự. Thủ tướng Israel không loại trừ khả năng dùng vũ lực với Iran. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu bản tin tiếp tục là cập nhật liên quan đến xung đột đỏ lửa ở Đông Âu. TASS đưa tin hôm 1 tháng 2, ông Vitaly Kiselev, quan chức thuộc Cộng hòa Nhân dân Lugan tự xưng LPR, đồng thời là chuyên gia quân sự cho biết lực lượng Nga đang tiến hành các trận chiến khốc liệt để bao vây Bakhmut, từ đó tiếp cận thành phố Chasiv. Cụ thể, ông Kiselev nói, tại khu vực Bakhmut, giao tranh đang diễn ra vô cùng khốc liệt. Quân đội Nga đang siết gọng kìm khu vực này, sau đó tiếp cận thành phố Chasiv. Mục đích là tiêu diệt pháo binh và bộ binh của lực lượng vũ trang Ukraine đang nỗ lực tiến công từ các thành phố Chasiv, Kramatorsk và Slavian. Đồng thời, Moscow đặt mục tiêu làm gián đoạn các tuyến giao thông để vận chuyển đạn dược và nhân sự Ukraine tới Bakhmut. Theo vị quan chức, về phía Nga, lính đánh thuê thuộc công ty quân sự tư nhân Wagner đang là lực lượng chính tiến hành các trận chiến ở Bakhmut. Ông Kiselev nói thêm, Nga không tấn công chớp nhoáng ở Bakhmut. Thay vào đó, pháo binh và không quân đang ưu tiên tung các đòn đánh chính xác. Tôi tin rằng các thành viên của tiểu đoàn Azov thuộc phe Ukraine sẽ thất bại ở mặt trận này. Theo quan chức LPR, các chỉ huy và quan chức cấp cao của Ukraine, bao gồm Tổng tư lệnh lực lượng vũ trang Ukraine Valery Zaluzhny, đều đang cố gắng thuyết phục Tổng thống Volodymyr Zelensky rút quân khỏi Bakhmut. Vị chuyên gia chỉ ra, rõ ràng Ukraine sẽ bắt đầu rút quân dần dần vào một thời điểm nào đó, bỏ lại các lực lượng không có kinh nghiệm chiến đấu. Chuyên gia quân sự và chính trị Jan Gagin, đồng thời là cố vấn của lãnh đạo DPR Denis Pushilin hôm 31 tháng 1 nói rằng lực lượng Nga đang tiến công ở Bakhmut, liên tục đạt lợi ích trong khu vực. Theo TASS, lực lượng Nga đã chiến đấu giành quyền kiểm soát Bakhmut trong những tháng gần đây. Trước đó, ông Pushilin nhận định việc giành được thành phố này sẽ giúp quân đội Nga tiến công vào các khu vực phía bắc của Cộng hòa Donetsk tự xưng. Lãnh đạo Pelikai cho biết thêm, thành phố Uleda thuộc Donetsk là trung tâm hậu cần chính của quân đội Ukraine, hoạt động dọc theo hướng Marinka. Đây chính là vùng đệm để Kiev tiến hành các đòn pháo kích vào Donetsk. Thưa quý vị, Thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine Oleksiy Danilov đã nói với Sky News rằng cuộc chiến khốc liệt nhất vẫn chưa xảy ra. Kiev đang chuẩn bị cho khả năng Moscow ra sức càn quét các mặt trận mạnh mẽ hơn nữa, có thể trong 2 đến 3 tuần tiếp theo. Ông lưu ý thêm, vài tháng tới là thời gian rất quan trọng, quyết định diễn tiến của xung đột. Theo Sky News đưa tin hôm 1 tháng 2, ông Danilov đã kêu gọi các đồng minh phương Tây gửi thêm vũ khí, bao gồm máy bay phản lực Typhoon của Không quân Hoàng gia Anh và tiêm kích từ các đối tác khác. Trong cuộc phỏng vấn hôm 31 tháng 1, ông Danilov nói rằng Nga đang chuẩn bị đẩy căng thẳng leo thang tối đa, tập hợp mọi nguồn lực có thể, đồng thời tiến hành các cuộc diễn tập và huấn luyện. Vào thời điểm tròn 2 năm xung đột nổ ra, ông Danilov không loại trừ khả năng Tổng thống Vladimir Putin sẽ tiến hành đợt tổng tiến công khác từ phía Bắc, Nam và Đông của Ukraine, như những gì đã xảy ra vào ngày 24 tháng 2 năm ngoái. Vị thư ký cũng lưu ý rằng Ukraine không loại trừ bất kỳ kịch bản nào trong 2 đến 3 tuần tới. Quân đội Kiev đang chuẩn bị đối phó với mọi khả năng, nhất là khi đã nhận được sự hỗ trợ lớn hơn từ các đối tác phương Tây so với 12 tháng trước. Tuy nhiên, theo Sky News, một quan chức phương Tây nói rằng chưa có dấu hiệu nào cho thấy Nga đang lên kế hoạch cụ thể cho ngày 24 tháng 2 tới. Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi điều đó, quan chức phương Tây nói trong một cuộc họp báo ngắn. Ông Danilov cho biết dự kiến khoảng một nửa trong số hơn 320.000 binh sĩ mà Nga huy động hồi tháng 9 năm ngoái sẽ tham gia vào trận đánh lớn tiếp theo. Trước đó, một nửa lực lượng động viên của Moscow đã được triển khai tới Ukraine để củng cố các phòng tuyến sau một số thất bại. Về phía Ukraine, quân đội nước này cũng trả giá đắt với thương vong nặng nề. Tuy nhiên, ông Danilov dự đoán những ngày tới sẽ còn khốc liệt đẫm máu hơn nữa.
Ông Danilov nói, chúng tôi đã trải qua giai đoạn dài đầy khó khăn. Tuy nhiên, những trận chiến chính yếu vẫn chưa đến. Chúng sẽ xảy ra trong năm nay, trong vòng 2 đến 3 tháng nữa. Đây sẽ là những tháng quyết định của cuộc chiến. Theo Sky News, đó là lý do tại sao Ukraine đang mong muốn các đối tác phương Tây gửi vũ khí sát thương nhiều hơn và nhanh hơn. Kiev đã được Mỹ và châu Âu hỗ trợ xe tăng và đang kêu gọi được viện trợ thêm tiêm kích. Ông Danilov nói, sẽ thật tuyệt nếu Ukraine được viện trợ máy bay phản lực Typhoon F-16 cũng tốt. Mọi sự hỗ trợ đều tốt cả. Quan chức cấp cao cũng lưu ý thêm, không chỉ lực lượng Nga đang tái vũ trang và chuẩn bị các đòn tấn công, Ukraine cũng đã vạch kế hoạch riêng, nhưng đó là bí mật không tiện chia sẻ với truyền thông. Tuy nhiên, Ukraine không che giấu sách lược với các đối tác chính của mình như Anh, Mỹ và các quốc gia khác. Ông Danilov nói, mục tiêu cuối cùng của Ukraine là giành lại tất cả lãnh thổ bị lực lượng Nga kiểm soát. Chúng tôi chắc chắn sẽ giành chiến thắng vì nhận được sự ủng hộ của cả thế giới, ông nhấn mạnh. Thưa quý vị, lãnh đạo cơ quan tình báo quốc phòng Ukraine Kirilo Budanov vừa cho biết khoảng 326.000 binh sĩ Nga đang chiến đấu ở Ukraine. Vào cuối năm 2022, Moscow đã huy động khoảng 300.000 quân dự bị. Trả lời phỏng vấn The Washington Post hôm 31 tháng 1, ông Budanov nói rằng Nga chỉ có 9% nguồn cung tên lửa tầm xa Caliber. Ông cũng đã nói về khả năng Nga xem xét tấn công hạt nhân nếu Ukraine giành lại bán đảo Crimea mà Moscow đã đơn phương sáp nhập năm 2014. Theo ông, việc Moscow tiến hành một cuộc tấn công hạt nhân không chỉ khiến Moscow thất bại về mặt quân sự mà còn có thể dẫn đến sự sụp đổ của chính nước Nga. Điện Kremlin biết rất rõ điều này. Tờ báo Anh Guardian dẫn lời một quan chức phương Tây giấu tên hôm 31 tháng 1 cho biết thương vong quân sự của Nga và Ukraine trong cuộc xung đột tổng cộng vào khoảng 200.000 người. Tỷ lệ lính Nga thiệt mạng cao hơn do họ là bên phát động tấn công. Trong bản báo cáo mới nhất về tình hình chiến sự ở Ukraine, Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine tuyên bố đã tiêu diệt khoảng 127.500 thành viên lực lượng thân Nga. Quan chức phương Tây chia sẻ với Guardian rằng Nga vẫn chưa bắt đầu một cuộc tấn công lớn, dù nước này đã gia tăng các đòn công kích ở phía đông Donbass trong tuần qua. Moscow đang nỗ lực nhưng không đạt được nhiều lợi ích chiến thuật. Theo vị quan chức, việc Ukraine để mất Soledar đã đem đến cho người Nga một chiến thắng chẳng khác gì thất bại. Nga phải gánh chịu vài nghìn thương vong để giành lấy một thị trấn đổ nát, chỉ còn lại không quá 500 cư dân. Nguồn tin của Warden nói thêm, xung đột đang rơi vào thế bế tắc, khả năng sẽ kéo dài suốt năm 2023. Đột phá chỉ xảy ra khi cả Nga và Ukraine có thay đổi đáng kể. Theo quan chức này, để tạo được bước nhảy vọt, Nga phải tiến hành đợt huy động quân mới sau khi tuyển mộ 300.000 người vào năm ngoái. Trong khi đó, Ukraine phải dựa vào nguồn cung vũ khí bổ sung của phương Tây, kết hợp với đổi mới chiến thuật. Mỹ và châu Âu đã đồng ý cấp xe tăng cho Ukraine, Washington cấp 31 xe tăng Abrams, Đức và Ba Lan cấp 14 chiếc Leopard 2, Anh viện trợ Challenger 2, Canada 4 chiếc xe tăng, tổng cộng là 77 chiếc. Hà Lan cho biết họ có thể gửi tới Ukraine 18 chiếc Leopard 2, Na Uy cấp 4, đưa tổng số xe tăng mà Ukraine có thể nhận được lên khoảng 100. Phần Lan, Đan Mạch đều hứa sẽ gửi xe tăng, nhưng chưa nêu rõ con số. Sputnik News đưa tin hôm 1 tháng 2, giám đốc điều hành của nhà thầu quốc phòng Đức Vicarion cho biết sẽ mất từ 1 đến 2 năm để bổ sung lượng xe tăng Leopard 2 mà Berlin đã hứa viện trợ cho Ukraine. Chia sẻ với nhật báo Welt, ông Stefan Stensen thuộc công ty sản xuất thiết bị điện tử cho xe tăng Leopard và hệ thống phòng thủ Patriot cho biết, chính phủ Đức không vội đặt hàng các xe tăng Leopard mới với Vicarion cũng như các nhà thầu quốc phòng khác trong chuỗi cung ứng vũ khí. Ông ước tính chúng tôi cần 6 đến 12 tháng để nhận hàng từ các đơn vị phân phối vật liệu, sau đó cần vài tuần để chế tạo các bộ phận và giao chúng cho các nhà sản xuất khung KMW và Rheinmetall. Như vậy phải mất 1 đến 2 năm để giao các xe tăng hoàn chỉnh. Ông Stensen nói thêm, đó là lý do tại sao Đức phải đặt mua xe tăng mới vào tháng 1 nếu họ quyết định cung cấp 14 xe tăng cho Ukraine trong cùng thời gian. Trong 11 tháng qua, Berlin đã cấp cho Kiev các khí tài như hệ thống pháo và phòng không, nhưng không đặt hàng mới để bổ sung vào kho dự trữ. Tờ El País của Tây Ban Nha hôm 1 tháng 2 trích dẫn các nguồn tin chính phủ giấu tên cho biết Madrid có kế hoạch gửi từ 4 đến 6 xe tăng Leopard 2A4 do Đức chế tạo cho Ukraine.
Các nguồn tin nói với N-Pace rằng số lượng xe tăng mà Tây Ban Nha viện trợ cho Ukraine sẽ phụ thuộc vào tình trạng và số lượng xe tăng sẵn có trong kho của nước này. Đồng thời, Madrid cũng sẽ cân nhắc dựa trên nguồn viện trợ mà các nước khác dành cho Kiev. Phát ngôn viên của Bộ Quốc phòng Tây Ban Nha chưa phản hồi yêu cầu bình luận. Trong tháng này, Ukraine đã được phương Tây hứa cấp xe tăng chiến đấu chủ lực để đối đầu với Nga, nhất là giữa bối cảnh Moscow đang nỗ lực hết sức để đạt được tiến độ ở trận địa miền Đông. Hôm 31 tháng 1, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba cho biết Kiev hy vọng nhận được 120 đến 140 xe tăng từ 12 quốc gia đối tác trong đợt chuyển giao đầu tiên. Theo ông Kuleba, lô xe tăng đầu tiên đến Kiev sẽ bao gồm xe tăng Leopard 2 của Đức, Challenger 2 của Anh và xe tăng M1 Abrams của Mỹ. Ông cũng bày tỏ Ukraine thực sự tin tưởng sẽ đạt thỏa thuận với Pháp về việc cung cấp xe tăng Leclerc. Giữa lúc Kiev nhận được nguồn viện trợ dồi dào từ phương Tây, hôm 31 tháng 1, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko tuyên bố Mỹ sẵn sàng hỗ trợ nhiều hơn cho đồng minh thân cận Nga trong cuộc chiến chống lại Ukraine. Theo AP, ông Lukashenko đã có chuyến thăm cấp nhà nước tới quốc gia ở Nam Phi, Zimbabwe. Khi được báo giới đặt câu hỏi liệu Belarus có đang chịu áp lực phải tăng cường hỗ trợ cho Nga trong cuộc xung đột với Ukraine hay không, ông Lukashenko nói rằng Nga không cần bất kỳ sự giúp đỡ nào vào lúc này. Tuy nhiên, nếu họ cần, Minsk sẵn sàng hỗ trợ. Tuy nhiên, ông Lukashenko không nói rõ sự giúp đỡ mà Belarus sẵn sàng dành cho Nga bao gồm những gì. Theo AP, Belarus đã cho phép Nga sử dụng lãnh thổ của mình làm bàn đạp cho các cuộc tấn công tên lửa vào Ukraine hồi tháng 2 năm ngoái. Tuy nhiên, Belarus không đưa ra cam kết sẽ đưa quân đội tham chiến. Nga và Belarus đã tiến hành các cuộc tập trận quân sự chung trên lãnh thổ Belarus trong tháng này. Ukraine tuyên bố duy trì lực lượng dọc biên giới với láng giềng phương Bắc để chống lại bất kỳ cuộc tấn công tiềm tàng nào. Tuy nhiên, Lầu Năm Góc cho biết chưa ghi nhận bất kỳ chuyển động quân sự nào của Nga ở Belarus báo hiệu đợt tấn công mới. Ngoài ra, các nhà phân tích cho rằng nếu lượng nhỏ binh lính thiếu kinh nghiệm chiến đấu của Belarus tham chiến, họ có thể giúp Nga cắt đứt một số tuyến hậu cần quan trọng của Ukraine, nhưng không thể giúp Moscow giành được thế thượng phong. Được biết, chuyến thăm của ông Lukashenko tới Zimbabwe diễn ra ngay sau chuyến công du mới nhất của Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tới châu Phi. Ông Lavrov đã đến thăm Nam Phi, Eswatini, Angola và Eritrea vào tuần trước và tận dụng một số quan hệ lịch sử của Moscow với lục địa này để tập hợp sự ủng hộ dành cho Nga liên quan đến vấn đề xung đột ở Ukraine. Thưa quý vị, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky sẽ tiếp đón phái đoàn EU tại Kiev vào cuối tuần này. Thông qua cuộc gặp, ông Zelensky được cho là sẽ thúc đẩy tư cách thành viên EU của Kiev. Tuy nhiên, theo Financial Times, các nước thành viên Liên minh châu Âu đã bày tỏ quan điểm rằng EU không nên đặt cho Ukraine những kỳ vọng không thực tế về việc gia nhập khối. Vào ngày 31 tháng 1, ông Zelensky nói rằng chính quyền của ông đang chuẩn bị đưa ra những đổi mới trước thềm cuộc hội đàm với Liên minh châu Âu, dự kiến diễn ra vào ngày 3 tháng 2. Nhà lãnh đạo tuyên bố chúng tôi đang chuẩn bị cho những cải cách ở Ukraine. Chúng sẽ thay đổi xã hội, luật pháp và chính trị theo nhiều cách, tạo nên giá trị nhân bản, minh bạch và hiệu quả hơn. Ông cũng nói thêm rằng Kiev đang chuẩn bị cho các cuộc đàm phán thượng đỉnh. Chia sẻ với Financial Times, một nhà ngoại giao đã nói rằng Ukraine kỳ vọng có thể gia nhập EU vào năm 2026. Liên minh châu Âu cần giúp Kiev hiểu rõ cốt lõi vấn đề thay vì gieo hy vọng hão huyền. Theo quan chức giấu tên này, các ứng cử viên phải mất nhiều năm trước khi có thể gia nhập khối Liên minh châu Âu. Thông thường, thời gian đó kéo dài hàng thập kỷ. Một nhà ngoại giao cấp cao của EU nói với Financial Times rằng không có nhà lãnh đạo nào muốn đi ngược lại lịch sử, không ai muốn bị đổ lỗi vì nỗ lực chưa đủ. Vì vậy, họ luôn nói rằng tất cả mọi thứ đều có thể. Ở diễn biến khác, hôm 1 tháng 12, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết nước này phản đối việc đưa các tàu quân sự mới vào Biển Đen, một động thái có thể làm gia tăng xung đột trong khu vực. Theo Sputnik News đưa tin. Theo Sputnik, ông Cavusoglu đã nói với truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ rằng Ankara phản đối các động thái gia tăng xung đột trong khu vực, cũng như việc các tàu quân sự mới di chuyển vào Biển Đen.
Theo vị Ngoại trưởng, Thổ Nhĩ Kỳ chỉ đang tuân thủ nghiêm ngặt Công ước Montreal. Ankara đã và đang tiếp tục kêu gọi các bên liên quan đến xung đột ở Ukraine thiết lập liên lạc với nhau. Công ước Montreal năm 1936 về chế độ eo biển đảm bảo quyền tự do đi lại qua eo biển Bosphorus và Dardanelles cho các tàu buôn cả trong thời bình và thời chiến. Tài liệu giới hạn thời gian lưu lại Biển Đen của tàu chiến các quốc gia không thuộc Biển Đen trong 3 tuần. Trong các tình huống khẩn cấp, Thổ Nhĩ Kỳ có quyền cấm hoặc hạn chế tàu quân sự đi qua eo biển. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác, Reuters cho biết hôm 31 tháng 1, lãnh đạo NATO Jens Stoltenberg và Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã cam kết tăng cường quan hệ hợp tác giữa bối cảnh chiến sự ở Ukraine vẫn tiếp diễn và Trung Quốc tăng cường các hoạt động quân sự. Trong tuyên bố chung, hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh thế giới đang ở một bước ngoặt lịch sử với môi trường an ninh nghiêm trọng và phức tạp nhất kể từ khi kết thúc Thế chiến II. Trong đó đã có nhiều lo ngại về các mối đe dọa hạt nhân từ Nga, các cuộc tập trận quân sự chung giữa Bắc Kinh và Moscow ở gần Nhật Bản và việc Triều Tiên phát triển vũ khí hạt nhân. Phát biểu trước báo giới, ông Stoltenberg lưu ý, nếu Nga giành chiến thắng ở Ukraine, điều đó sẽ khuyến khích Trung Quốc gia tăng hoạt động đáng ngại với đảo Đài Loan và các nước láng giềng. Cuộc chiến ở Ukraine không chỉ là khủng hoảng châu Âu mà còn là thách thức đối với trật tự thế giới. Bắc Kinh đang theo dõi chặt chẽ và rút ra bài học cho các quyết định quan trọng của họ trong tương lai. Những gì đang xảy ra ở châu Âu hiện nay có thể lặp lại ở Đông Á, nhà lãnh đạo cảnh báo. Bộ Ngoại giao Trung Quốc chưa đưa ra bình luận về thông điệp trên của ông Stoltenberg. Trước đó, Bắc Kinh đã khẳng định luôn là đối tác thiện chí, chứ không phải là thách thức của các nước. Trung Quốc không đe dọa lợi ích hay an ninh của bất kỳ quốc gia nào. Ở diễn biến khác, hôm 31 tháng 1, Mỹ và các đồng minh đã áp đặt thêm các biện pháp trừng phạt Myanmar vào thời điểm tròn 2 năm xảy ra cuộc đảo chính quân sự ở quốc gia Đông Nam Á này. Reuters đưa tin các thành viên trong chính quyền quân sự, quan chức trong ngành năng lượng cùng nhiều đối tượng khác của Myanmar đã bị áp đặt các biện pháp hạn chế. Cụ thể, Bộ Tài chính Mỹ cho biết Washington đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với Ủy ban bầu cử liên minh do quân đội Myanmar chỉ định, các doanh nghiệp khai thác mỏ và các quan chức trong ngành năng lượng của nước này. Theo phát ngôn viên Bộ Tài chính Mỹ, đây là lần đầu tiên Washington chiếu tướng các quan chức của doanh nghiệp dầu khí Myanmar MOMOZI trong khuôn khổ các biện pháp trừng phạt áp lên quốc gia Đông Nam Á này. Các biện pháp trừng phạt hôm 31 tháng 1 của Hoa Kỳ nhắm vào giám đốc điều hành và phó giám đốc điều hành của MOZI. Đây là doanh nghiệp tạo ra doanh thu lớn nhất của chính quyền quân sự. Những người ủng hộ nhân quyền đã kêu gọi trừng phạt MOZI, nhưng cho đến nay, Washington vẫn chưa thực hiện. Bên cạnh đó, Bộ trưởng Năng lượng của Myanmar cũng bị nhắm mục tiêu. Người này được cho là đại diện cho chính phủ Myanmar trong các dự án năng lượng trong và ngoài nước, đồng thời quản lý các cơ sở sản xuất và xuất khẩu dầu khí thuộc sở hữu nhà nước. Các doanh nghiệp của nhà nước Myanmar có tên là Doanh nghiệp khai thác số 1 và Doanh nghiệp khai thác số 2 cũng bị Washington trừng phạt. Bộ Tài chính Mỹ cho biết Washington cũng đang nhắm mục tiêu vào các quan chức quân sự cũ và đương nhiệm của Myanmar. Mỹ cũng cáo buộc không quân Myanmar dùng máy bay do Nga sản xuất tiến hành các cuộc không kích chống lại lực lượng ủng hộ dân chủ. Liên quan đến tình hình ở Pakistan, cảnh sát nước này đang nghi ngờ sơ suất an ninh có thể là nguyên nhân dẫn đến vụ nổ xảy ra tại một nhà thờ Hồi giáo ở thành phố Peshawar, Tây Bắc Pakistan hôm 31 tháng 1. Chính quyền địa phương cho biết có ít nhất 95 người thiệt mạng và hơn 200 người khác bị thương. NHK hôm 1 tháng 2 dẫn lời một quan chức cảnh sát cấp cao cho biết các cuộc điều tra sẽ được tiến hành nếu nghi ngờ xảy ra sai sót về an ninh. Một kẻ cực đoan được cho là đã gây ra vụ nổ ở nhà thờ Hồi giáo. Giới chức cho biết mái nhà bị sập đã đè bẹp nhiều người. Một bệnh viện địa phương nói rằng số người thiệt mạng đã lên đến 100. Được biết, nhà thờ Hồi giáo nằm trong một khu phức hợp kiên cố ở trung tâm Peshawar, nơi có các văn phòng cảnh sát và lực lượng chống cực đoan. An ninh nơi này vốn được thắt chặt và mọi người phải vượt qua nhiều trạm kiểm soát để vào được khu vực. Thời gian qua, Pakistan đã đối mặt với một loạt các cuộc tấn công cực đoan nhằm vào các cơ sở quân sự và cảnh sát. Chủ yếu các vụ việc là do nhóm phiến quân Hồi giáo có tên là Taliban Pakistan gây ra. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã tới Trung Đông để cố gắng xoa dịu căng thẳng giữa Palestine và Israel. Trong đó, ông nỗ lực truyền tải quyết tâm của Hoa Kỳ trong việc thúc đẩy giải pháp hai nhà nước, theo NHK đưa tin hôm 1 tháng 2.
ông Blinken đã đến thăm bờ Tây vào ngày 31 tháng 1 và gặp Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas một ngày sau cuộc gặp với các nhà lãnh đạo Israel. Trong cuộc hội đàm, ông Blinken đã nói với ông Abbas rằng chính quyền Tổng thống Joe Biden cam kết hiện thực hóa tầm nhìn về hai quốc gia, hai dân tộc. Ngoại trưởng Mỹ nhấn mạnh, những gì chúng ta đang chứng kiến hiện nay đối với người Palestine rõ ràng cho thấy mọi hy vọng đang bị thu hẹp thay vì mở rộng. Chúng tôi tin rằng điều đó cần phải được thay đổi. Tổng thống Palestine Abbas đã kêu gọi Israel chấm dứt hoàn toàn các hành động đơn phương. Ông đồng thời khẳng định Palestine luôn giữ vững cam kết với các nghị quyết quốc tế, lên án bạo lực và hành động cực đoan, đồng thời tôn trọng các thỏa thuận đã ký. Theo NHK, tuần trước binh lính Israel đã đột kích vào một trại tị nạn ở bờ Tây, khiến 10 người thiệt mạng. Các nhà lãnh đạo Palestine đã phản ứng bằng cách rút khỏi thỏa thuận phối hợp an ninh. Ngày hôm sau, một người Palestine đã tấn công bằng súng vào một giáo đường Do Thái, khiến 8 người Israel thiệt mạng. Các nhà lãnh đạo Israel đã tăng cường lực lượng an ninh và tuyên bố sẽ thực hiện các biện pháp chống phần tử cực đoan. Kết thúc chuyến thăm, ông Blinken cho biết đã lắng nghe những ý tưởng mang tính xây dựng từ cả Palestine và Israel về việc thúc đẩy hợp tác. Các nhà ngoại giao Mỹ sẽ nán lại tại khu vực để tìm cách triển khai những đề xuất đó. Hôm 1 tháng 2, TASS cho biết trong cuộc phỏng vấn với CNN, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã nói rằng vũ lực là yếu tố duy nhất để có thể ngăn chặn chương trình hạt nhân của Iran. Ông Netanyahu nói, cách để một nước ngừng sở hữu vũ khí hạt nhân là giáng các đòn trừng phạt kinh tế tổng hợp. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất vẫn là cho nước đó thấy được mối đe dọa quân sự thực thụ. Vị Thủ tướng lưu ý thêm, nếu một quốc gia như Iran tìm cách sở hữu vũ khí hạt nhân, thì nước đó sẽ không tuân thủ bất kỳ thỏa thuận nào. Theo ông, 3 trong số 5 nhà nước có xu hướng đó là Iraq dưới thời Saddam Hussein, Syria và Libya dưới thời Muammar Gaddafi. Tham vọng sở hữu vũ khí hạt nhân của các chính quyền nói trên đã bị dập tắt thông qua biện pháp quân sự. Ông Netanyahu đã từ chối bình luận liệu Israel có đứng sau vụ tấn công ngày 28 tháng 1 vào cơ sở sản xuất vũ khí của Iran hay không. Tôi không bao giờ nói về các sự kiện cụ thể. Mỗi khi có vụ nổ nào xảy ra ở Trung Đông, Israel đều bị đổ lỗi hoặc buộc phải chịu trách nhiệm. Vị Thủ tướng nói và lưu ý rằng, với tư cách là Thủ tướng, ông sẽ làm mọi thứ có thể để ngăn chặn Iran sở hữu vũ khí hạt nhân. Được biết vào rạng sáng ngày 29 tháng 1, hãng thông tấn IRNA đưa tin một tiếng nổ lớn đã vang lên ở thành phố Isfahan, miền trung Iran. Sau đó, Bộ Quốc phòng Iran cho biết một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái đã nhắm vào một trong những trung tâm quân sự của nước này. Một trong số các UAV đã bị bắn hạ, 2 chiếc khác vướng bẫy phòng thủ và phát nổ. Vụ việc không gây ra thương vong và thiệt hại không đáng kể. Tại Pháp, cuộc đình công của các công nhân Total Energy ngày 31 tháng 1 đã gây gián đoạn giao thông công cộng và làm ngưng trệ việc giao xăng dầu của tập đoàn dầu khí. Theo Reuters, đây là ngày thứ 2 liên tiếp các công đoàn ở Pháp xuống đường phản đối kế hoạch cải cách lương hưu của chính phủ. Total Energy cho biết dù việc giao xăng dầu bị đình trệ nhưng không có tình trạng bị thiếu nhiên liệu tại các trạm xăng. Reuters trích dẫn các cuộc thăm dò cho thấy hầu hết người dân Pháp phản đối kế hoạch của chính phủ đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu từ 62 lên 64, đồng thời lùi lại độ tuổi đủ điều kiện hưởng 100% lương hưu. Tuy nhiên, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và chính phủ của ông vẫn giữ vững lập trường. Theo nhà lãnh đạo, cải cách là quyết định sống còn để đảm bảo hệ thống lương hưu tiếp tục hoạt động. Theo ước tính của Bộ Lao động Pháp, các biện pháp mới sẽ đem lại nguồn thu thêm 17,7 tỷ euro. Trong khi đó, hàng vạn người Pháp dự kiến sẽ tiếp tục xuống đường biểu tình. Reuters đưa tin hôm 1 tháng 2, quốc gia ở Nam Mỹ, Bolivia đã lần đầu tiên ghi nhận 2 đợt bùng phát cúm gia cầm H5. Loại virus này đã lây lan tới Mỹ Latin sau khi khiến hàng chục triệu gia cầm ở châu Âu và Mỹ bị tiêu hủy. Sự lây lan nhanh chóng của virus cúm gia cầm đang khiến chính phủ Bolivia và ngành chăn nuôi gia cầm vô cùng lo ngại. Tình hình trên có thể khiến gián đoạn nguồn cung và đẩy giá thực phẩm lên cao. Nỗi lo ngại khác là bệnh cúm này còn có nguy cơ lây truyền sang người. Tổ chức Thú y Thế giới WOAH hôm 31 tháng 1 trích thông tin từ các cơ quan y tế của Bolivia cho biết một ổ dịch đã được phát hiện tại một trang trại nuôi gà đẻ trứng với số lượng 35.000 con ở thị trấn Sacaba. Một ổ dịch khác được phát hiện tại hộ gia đình nuôi 202 gia cầm, bao gồm vịt, ngỗng, gà ở thị trấn Quilacón. Tại nhiều nơi khác ở châu Mỹ Latin, dịch cúm gia cầm có độc lực cao cũng đã được phát hiện trên gia cầm ở Colombia, Mexico và Ecuador.
Theo đài NHK, ngày 31 tháng 1, Trung Quốc có kế hoạch thắt chặt kiểm soát biên giới đối với người đến từ Hàn Quốc. Truyền thông Nhật Bản nhận định đây có thể là đòn trả đũa cho quyết định tăng hạn chế thị thực của Seoul đối với du khách từ Trung Quốc. Cụ thể, Đại sứ quán Hàn Quốc tại Bắc Kinh ngày 31 tháng 1 cho biết trên website rằng chính quyền Trung Quốc đã thông báo với họ về kế hoạch bắt buộc xét nghiệm PCR đối với hành khách trên các chuyến bay thẳng từ Hàn Quốc. Quy định có hiệu lực từ ngày 1 tháng 2. Thông báo được đưa ra sau khi chính phủ Hàn Quốc tuần trước tuyên bố nước này sẽ mở rộng các hạn chế trong việc cấp thị thực ngắn hạn cho du khách từ Trung Quốc. Nguyên nhân do tình hình các ca nhiễm COVID-19 gia tăng, biện pháp sẽ được duy trì đến cuối tháng 2 này. Vào ngày 31 tháng 1, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh đã cáo buộc một số quốc gia khăng khăng áp đặt các hạn chế nhập cảnh mang tính phân biệt đối xử với người Trung Quốc. Bà nói Trung Quốc kiên quyết bác bỏ điều này và có lý do để thực hiện các biện pháp đáp trả khi cần thiết. Cùng ngày, Thủ tướng Hàn Quốc Han Duck-seo gợi ý rằng Seoul có thể dỡ bỏ các hạn chế về thị thực sớm hơn dự kiến nếu diễn biến đại dịch ở Trung Quốc có thể được kiểm soát. Còn về phía Nhật Bản, theo đài NHK ngày 31 tháng 1, chính phủ nước này đang xem xét nới lỏng các biện pháp kiểm soát biên giới đối với du khách từ Trung Quốc. Các biện pháp hiện tại yêu cầu tất cả những người đến từ Trung Quốc đại lục và Macau phải xuất trình giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính, xét nghiệm PCR hoặc các xét nghiệm khác cũng được tiến hành khi nhập cảnh. Theo NHK, giới chức Nhật Bản thảo luận về việc nới lỏng các quy tắc trên vì tỷ lệ xét nghiệm dương tính của du khách khi nhập cảnh đang giảm. Theo các quan chức, tình hình đại dịch ở Trung Quốc cũng đang được cải thiện. Cụ thể, giới chức Nhật Bản đang đề xuất loại bỏ yêu cầu xuất trình xét nghiệm COVID-19 âm tính và hạn chế số lượng xét nghiệm du khách. Tuy nhiên, chính phủ nước này vẫn tỏ ra thận trọng về việc nới lỏng, vì một số ý kiến cho rằng dữ liệu về số ca nhiễm bệnh của Bắc Kinh dường như thiếu minh bạch. Hiện phía Trung Quốc chưa đưa ra bình luận về thông tin trên. Thưa quý vị, đường Hanzheng, con phố bán xỉ quần áo lớn nhất thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc, đã hoạt động trở lại sau khi đất nước tỷ dân kết thúc kỳ nghỉ lễ mùa xuân. Ở phần cuối bản tin, mời quý vị cùng khám phá không gian náo nhiệt tại nơi đây. Hầu hết các gian hàng trên con phố mua sắm đã mở cửa lại với nhiều sản phẩm mới, thu hút du khách và người dân địa phương ở khắp Vũ Hán. Một chủ tiệm tên Lulu cho biết, đúng là chuyện tốt, chúng tôi được đặt hàng 200 sản phẩm ngay khi vừa khai trương. Doanh số năm nay đang tốt hơn hẳn năm ngoái. Theo CCTV, phố mua sắm Hanzheng thuộc khu lịch sử có tuổi đời hơn 500 năm. Tuyến phố gồm 36 chợ bán quần áo, túi xách, đồ gia dụng, trang phục thể thao và đồ gốm. Có diện tích hơn 1,7 triệu mét vuông, gồm 18.000 gian hàng. Khu chợ tiếp đón trung bình 200.000 vị khách mỗi ngày. Vào hôm cao điểm có thể lên tới 300.000 khách. Chợ Hanzheng cũng thu hút nhiều nhà thiết kế thời trang đến khởi nghiệp do có thể tiếp cận lượng khách hàng rất lớn. Hiện giờ hơn 2.000 chủ tiệm ở Hanzheng đều có xưởng may riêng, có thể làm ra 1 triệu sản phẩm quần áo nữa mỗi ngày. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.